Nếu bạn bước vào một ngôi nhà ở vùng nông thôn Anh khoảng 4 giờ chiều, rất có thể bạn sẽ bắt gặp một cảnh tượng quen thuộc. Một ấm trà nóng bốc khói đặt trên bàn, bên cạnh là vài chiếc bánh thơm mùi bơ, một lọ mứt dâu đỏ thắm và những chiếc tách sứ trắng tinh. Đây không chỉ là một bữa ăn nhẹ, đây là trà chiều, một nghi thức đã ăn sâu vào văn hóa Anh Quốc hàng trăm năm nay. Nhưng điều gì đã khiến người Anh say mê thói quen này đến vậy? Một vài điều thú vị về trà chiều. Trong Thế chiến thứ hai, khi nước Anh bị Đức Quốc xã oanh tạc và lương thực khan hiếm, trà trở thành liều thuốc tinh thần cho cả dân thường lẫn binh lính. Chính phủ Anh coi trà quan trọng đến mức mua toàn bộ nguồn cung từ Ấn Độ và Sri Lanka để đảm bảo không ai thiếu trà, ngay cả khi bánh mì và thịt bị cắt giảm. Mỗi người dân được cấp khoảng 50 gram trà khô mỗi tuần theo tem phiếu, đủ để pha vài tách mỗi ngày. Các bà nội trợ thường tái sử dụng lá trà đã pha, đun lại với nước sôi để tiết kiệm. Trên chiến trường, lính Anh sẽ mang theo những hộp trà nhỏ pha bằng ấm dã chiến giữa khói bụi và đạn bom. Như một cách để giữ vững tinh thần, Winston Churchill từng nói, trà quan trọng với tinh thần chiến đấu của chúng ta hơn cả đạn dược. Một tách trà trong hoàn cảnh ấy không chỉ là nước uống, nó là hy vọng. Vậy người Anh uống bao nhiêu trà mỗi ngày? Theo thống kê, trung bình mỗi người Anh uống khoảng 3 đến 4 tách trà mỗi ngày, tương đương 1,5 lít đến 2 lít, nghe hơi bất ngờ. Tính ra, cả nước tiêu thụ hơn 100 triệu tách trà mỗi ngày, đủ để đổ đầy 40 bể bơi Olympic. Anh cũng là một trong những nước nhập khẩu trà lớn nhất thế giới, với hơn 80% trà đến từ Ấn Độ, Kenya và Sri Lanka. Điều thú vị là dù Anh nổi tiếng với trà, họ lại không trồng được bất kỳ một cây trà nào trên đất của mình vì khí hậu không phù hợp, và tất cả đều là những món quà từ thời đế quốc. Câu chuyện về trà chiều bắt đầu từ giữa thế kỷ 19, trong thời kỳ Victoria, một giai đoạn vàng son của nước Anh với những lâu đài nguy nga, những bộ trang phục lộng lẫy và một xã hội đầy nghi thức. Vào khoảng năm 1840, Anna Russell, nữ công tước thứ 7 của Bedford, sống trong dinh thự Goulburn Abbey, một tòa nhà đồ sộ với những hành lang dài lát đá cẩm thạch và những phòng khách tráng lệ. Thời bấy giờ, giới quý tộc Anh thường chỉ ăn 2 bữa chính mỗi ngày. Bữa sáng thịnh soạn với trứng, thịt nguội và bánh mì, và bữa tối muộn thường bắt đầu lúc 8 hoặc 9 giờ tối. Khoảng cách giữa hai bữa ăn kéo dài đến 12 tiếng, khiến Anna và nhiều người khác thường xuyên rơi vào trạng thái đói lả vào giữa buổi chiều. Không chịu nổi cảm giác trống rỗng trong dạ dày, Anna đã nảy ra một ý tưởng táo bạo. Một ngày nọ, bà yêu cầu người hầu mang đến phòng mình một khay nhỏ gồm trà nóng, vài lát bánh mì phết bơ và một đĩa bánh ngọt nhỏ. Khay trà được đặt trên chiếc bàn gỗ gụ bóng loáng, bên cạnh lò sưởi đang tí tách cháy. Tách trà bằng sứ trắng mỏng manh được rót đầy thứ nước màu hổ phách ấm áp, tỏa ra mùi thơm thoang thoảng của trà đen, một loại trà hảo hạng được nhập từ Ấn Độ. Anna nhâm nhi từng ngụm, cảm nhận vị đắng nhẹ hòa quyện với chút ngọt ngào từ bánh, và ngay lập tức nhận ra đây là một giải pháp tuyệt vời. Nhưng Anna không chỉ dừng lại ở việc tự thưởng thức một mình. Bà bắt đầu mời những người bạn quý tộc đến tham gia, biến bữa trà chiều trở thành một sự kiện giao lưu xã hội. Những buổi trà này được diễn ra trong các phòng khách được trang trí cầu kỳ với rèm nhung đỏ thẫm, thảm ba tư và những bộ bàn ghế chạm khắc tinh xảo. Bàn tiệc được bày biện đẹp mắt với sandwich cắt thành hình tam giác nhỏ xinh với nhân dưa chuột hoặc cá hồi. Những bánh nóng hổi ăn kèm với kem và mứt, cùng với những chiếc bánh ngọt nhỏ xinh. Từ đây, trà chiều không chỉ là một bữa ăn nhẹ để xua tan cơn đói, nó trở thành biểu tượng của sự tinh tế, một cách để giới thượng lưu khoe gu thẩm mỹ và địa vị xã hội của mình. Phong tục này nhanh chóng lan rộng trong giới quý tộc Anh. Các bà mệnh phụ, các công tử, các tiểu thư bắt đầu tổ chức những buổi trà chiều của riêng mình. Mỗi người cố gắng vượt qua người kia về độ xa hoa. Một số gia đình thậm chí còn thuê những nghệ nhân làm bánh nổi tiếng từ London để đảm bảo bàn tiệc của mình gây ấn tượng. Trà chiều, từ một ý tưởng ngẫu hứng của Anna Russell, đã trở thành một phần không thể thiếu trong đời sống xã hội của tầng lớp trên vào giữa thế kỷ 19. Để hiểu tại sao trà lại trở thành trung tâm của thói quen này, chúng ta cần nhìn vào vai trò của nó trong lịch sử Anh Quốc. Trà không phải là sản phẩm bản địa, nó đến từ những vùng đất xa xôi thuộc đế quốc Anh. Vào thế kỷ 17, trà lần đầu tiên xuất hiện ở Anh nhờ công ty Đông Ấn, một tập đoàn thương mại hùng mạnh được hoàng gia hậu thuẫn. Ban đầu, trà là một món hàng xa xỉ, được bán với giá cao ngất ngưởng trong các cửa hàng nhỏ ở London. Chỉ những người giàu có mới đủ tiền mua vài lạng trà khô, được đựng trong những chiếc hộp thiếc chạm khắc tinh xảo và khóa kỹ như một báu vật. Nhưng mọi thứ thay đổi vào thế kỷ 19, khi đế quốc Anh mở rộng tầm ảnh hưởng đến các thuộc địa sản xuất trà lớn
như Ấn Độ và Ceylon, nay chính là Sri Lanka. Những đồn điền trà trải dài bất tận trên các sườn đồi trở thành nguồn cung cấp chính cho nước Anh. Hàng ngàn công nhân bản địa làm việc dưới ánh nắng gay gắt, hái từng lá trà non. Sau đó chúng được đóng gói trong những thùng gỗ lớn và vận chuyển qua đại dương trên những con tàu buôn khổng lồ. Khi cập cảng London, những thùng trà này được chất đầy trong các nhà kho dọc sông Thêm. Đó là một hình ảnh mang tính biểu tượng. Nhờ sự kiểm soát thuộc địa, sản lượng trà tăng vọt, giá giảm xuống và trà dần trở thành thức uống mà mọi tầng lớp đều có thể tiếp cận. Đến thời Victoria, trà không chỉ là một món hàng, nó là biểu tượng của quyền lực đế quốc. Người Anh uống trà như một cách để khẳng định vị thế của mình, để cảm nhận sự kết nối với những vùng đất xa xôi mà họ cai trị. Trà đen trở thành lựa chọn yêu thích trong các buổi trà chiều. Khi Anna Russell và giới quý tộc nâng tách trà lên môi, họ không chỉ thưởng thức một thức uống, họ đang nếm trải sức mạnh của một đế quốc trải dài khắp thế giới. Khi thế kỷ 19 trôi qua, trà chiều bắt đầu vượt qua những bức tường của các dinh thự quý tộc để len lỏi vào đời sống của tầng lớp trung lưu và lao động. Thời kỳ cách mạng công nghiệp mang đến sự thay đổi lớn cho nước Anh. Các nhà máy mọc lên như nấm ở Manchester, Birmingham và Liverpool. Khói bụi phủ kín bầu trời. Hàng triệu người lao động đổ về các thành phố để làm việc. Cuộc sống của họ khắc nghiệt với những ca làm việc kéo dài 12 đến 14 tiếng mỗi ngày trong điều kiện ngột ngạt và nguy hiểm. Trong bối cảnh ấy, trà chiều trở thành một điểm sáng hiếm hoi, một khoảnh khắc nghỉ ngơi giữa guồng quay hối hả. Không giống những buổi trà xa hoa của giới thượng lưu, trà chiều của người dân giản dị hơn nhiều. Trong những căn nhà nhỏ hẹp ở khu ổ chuột London, một gia đình công nhân có thể ngồi quanh chiếc bàn gỗ cũ kỹ. Trên đó là một ấm trà bằng nhôm đã xỉn màu, vài chiếc bánh rẻ tiền. Trà được pha đậm, đôi khi pha lại từ lá trà đã dùng trước đó để tiết kiệm, nhưng nó vẫn mang lại sự ấm áp và an ủi. Đối với họ, trà chiều không phải là dịp để phô trương. Đó là một nghi thức nhỏ để tái tạo năng lượng, để trò chuyện sau một ngày dài và để cảm nhận chút bình yên giữa cuộc sống khó khăn. Đến thế kỷ 20, trà chiều đã trở thành một phần không thể thiếu trong văn hóa Anh. Trong Thế chiến thứ nhất và thứ hai, khi Anh phải đối mặt với bom đạn và tình trạng thiếu lương thực trầm trọng, trà vẫn là thứ không thể bỏ qua. Chính phủ thậm chí đã đưa trà vào danh sách hàng hóa thiết yếu được phân phối theo tiêu chuẩn tem phiếu, ngang hàng với bánh mì và đường. Những người lính Anh đóng quân ở mặt trận xa xôi vẫn mang theo trà trong ba lô, pha bằng nước đun từ bếp dã chiến. Trong những ngôi nhà bị bom phá hủy một nửa, các bà nội trợ vẫn cố gắng đun một ấm trà trên bếp lò tạm bợ như một cách để giữ vững tinh thần giữa làn ranh sinh tử. Ngày nay, trà chiều vẫn là một phần đời sống của Anh Quốc, dù đã thay đổi để phù hợp với nhịp sống hiện đại. Trong những khách sạn sang trọng, bạn vẫn có thể trải nghiệm trà chiều theo phong cách quý tộc xưa. Đó là những khay bạc 3 tầng bày đầy bánh sandwich, bánh ngọt, phục vụ cùng trà hảo hạng trong những tách sứ mỏng manh. Những buổi trà này thường được đặt trước hàng tháng, thu hút cả khách du lịch lẫn người dân bản địa muốn tận hưởng một chút hoài cổ. Nhưng ở những gia đình bình thường, trà chiều giờ đây đơn giản hơn nhiều. Nó có thể chỉ là một tách trà túi Lipton pha vội trong một căn bếp hiện đại, ăn cùng với vài chiếc bánh quy. Thậm chí, từ tea trong tiếng Anh giờ đây còn mang ý nghĩa rộng lớn hơn. Nó có thể ám chỉ cả bữa ăn tối nhẹ vào khoảng 5 đến 6 giờ chiều, đặc biệt ở miền Bắc nước Anh, nơi người ta ăn bánh mì kẹp thịt hoặc khoai tây chiên kèm với một tách trà. Dù ở bất kỳ một hình thức nào, trà chiều vẫn giữ được sức hút đặc biệt. Trong một đất nước nổi tiếng với thời tiết ẩm ướt và u ám, một tách trà nóng mang lại sự ấm áp cả về thể chất lẫn tinh thần. Và nó là dịp để mọi thứ tạm dừng, để trò chuyện, để kết nối. Một thói quen nhỏ nhưng chứa đựng cả chiều dài lịch sử, từ bàn tiệc quý tộc của Anna Russell đến những căn bếp giản dị ngày nay. Vậy, tại sao người Anh thích uống trà chiều? Ta có thể tổng kết lại như thế này. Đó là vì trà chiều không chỉ là một bữa ăn, nó là một câu chuyện. Chuyện về một nữ công tước đói bụng đã vô tình tạo ra một truyền thống. Chuyện về một đế quốc đã dùng trà để khẳng định quyền lực. Và chuyện về hàng triệu người dân Anh, từ quý tộc đến công nhân, tìm thấy sự an ủi trong một tách trà nóng. Hơn cả một thói quen, trà chiều là di sản sống động, là linh hồn của văn hóa Anh Quốc. Một thứ mà dù thời gian có trôi qua, vẫn không bao giờ phai nhạt. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt. Mình sẽ đi pha một tách trà.